biến đất đai thành nồi canh đầu cơ, tích trữ, hơn là chỗ để ở. Tại sao lại có sự bất cập dữ dội như vậy? Phải chăng ta đã bất lực trước giá nhà đất? Trong chương trình hôm nay, xin mời bà con cùng tôi chèo xuồng tìm hiểu. Như đã nói, giá bất động sản ở Hà Nội và Sài Gòn đang leo thang nhanh đến mức so với New York hay Tokyo thì cũng chẳng còn thấy tự ti. Nghe thì quay, nhưng thực ra ta chỉ giống họ ở một điểm, cái giá. Còn hạ tầng, đời sống đô thị thì vẫn loay hoay. Như con đò chưa kịp đóng xong đã phải ra khơi. Người dân bỏ ra hàng trăm triệu đồng để mua 1 mét đất. Nhưng chỉ cần một cơn mưa lớn là thấy ngay đẳng cấp quốc tế, đường phố hóa xong xe máy bơi như cá rô. Cư dân thì treo thuyền tìm đường về nhà. Cứ nhìn cơn bão vừa rồi thì rõ, chỉ một đêm, thủ đô gần như tê liệt. Hàng chục tuyến phố chìm trong nước. Giao thông tắc nghẽn, sinh hoạt đảo lộn. Cả thành phố như đang sống thử cảnh miền Tây mùa nước nổi, mà chẳng cần mua vé du lịch. Nghịch lý là giá trị tài sản thì tăng vùng vụt, còn hệ thống thoát nước, quy hoạch đô thị, khả năng chống thiên tai thì mỏng manh như chiếc áo mưa mua ngoài chợ. Nhìn tưởng chắc chắn, nhưng gặp mưa lớn là rách ngay. Điều đó khiến người ta phải hỏi, giá nhà trên trời hiện nay rốt cuộc phản ánh giá trị thật, hay chỉ là sản phẩm của khan hiếm giả tạo đầu cơ thổi giá, và tâm lý có đất là thành thần thánh? Câu trả lời sẽ rõ hơn khi ta nhìn vào dòng tiền. Có doanh nghiệp cày cuốc cả năm, doanh thu ròng chưa chắc bằng lợi nhuận từ một lô đất sang tay vài tháng. Nghe mà đâu như lúa ngoài đồng bị sâu rầy cắn phá, nhưng đó lại là thực trạng diễn ra từng ngày. Giá nhà tăng, kéo theo giá thuê cũng leo thang như con nước lũ, không phanh, không kìm. Ở Hà Nội hay Sài Gòn, thuê một căn hộ 1 đến 2 phòng ngủ giờ tốn 10 đến 20 triệu đồng mỗi tháng, cộng thêm phí quản lý, gửi xe, điện nước. Cuối cùng con số đội lên 14 đến 16 triệu. Chẳng khác nào chiếc ghe nhỏ chở quá tải, cứ chồng chành muốn lật. Với mức thu nhập phổ biến của giới trẻ đô thị chỉ 18 đến 25 triệu đồng, họ phải dành gần nửa thu nhập để trả tiền thuê chỗ ở, mà vẫn chỉ dừng lại ở mức ở tạm. Không mua nổi chung cư thì chuyển sang thuê trọ. Nhưng phòng trọ 20 m² ở đô thị lớn cũng ngốn 3 đến 5 triệu đồng. Cộng thêm điện nước, xe cộ, internet, tổng chi phí chẳng dưới 4 đến 6 triệu. Với mức lương 8 đến 12 triệu của phần lớn lao động trẻ, tiền nhà đã chiếm 45 đến 60% thu nhập. Tích lũy gần như bằng không. Nhiều chiếc lu hứng nước mưa mà chưa kịp đầy đã rò rỉ hết. Mọi kế hoạch tiết kiệm đầu tư, phát triển cá nhân trở thành xa xỉ. Chức mưu toàn xã hội bị bào mòn nghiêm trọng. Chỉ trong một thập kỷ, chi phí nhà ở đã tăng gấp 10 lần, từ vài trăm nghìn lên đến hàng triệu, thậm chí cả chục triệu.